Xin chào các bạn. Trong video này chúng ta sẽ cùng khám phá một chủ đề cực kỳ quan trọng trong phân tích kỹ thuật, đó là nến đảo chiều. Nếu bạn đang tìm kiếm một cách phát hiện thời điểm thị trường sắp quay đầu, đây chính là video dành cho bạn. Video sẽ xoay quanh 3 nội dung chính, đó là nến đảo chiều là gì, các mẫu hình nến đảo chiều kinh điển và những cái lưu ý khi thực chiến với cái mô hình nến đảo chiều này. Bạn hãy theo dõi đến cuối video để không bỏ lỡ những cái mẹo đọc vị thị trường từ chuyên gia nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu nến đảo chiều là gì. Nến đảo chiều là những mẫu hình nến xuất hiện tại điểm kết thúc xu hướng hiện tại và báo hiệu khả năng thị trường sẽ đổi chiều. Nó có thể là đảo chiều từ tăng sang giảm, hoặc ngược lại từ giảm sang tăng. Đặc điểm của các mẫu hình nến này là thể hiện sự mâu thuẫn trong lực mua và bán, cho thấy phe còn lại đang chiếm ưu thế dần. Và thông thường khi xem các cái mẫu hình nến này, chúng ta sẽ xem xét trên dạng biểu đồ nến Nhật. Với cái dạng hiển thị là nến Nhật ấy, thì mỗi cái nến ở đây nó sẽ thể hiện 4 thông tin chính, đó là giá mở cửa, giá đóng cửa, giá cao nhất và giá thấp nhất trong một khoảng thời gian nhất định. Khoảng thời gian đó còn gọi là khung thời gian. Dưới đây tôi giới thiệu đến các bạn một số những cái mẫu hình nến kinh điển. Đầu tiên sẽ là cái mẫu nến doji, một cái mẫu nến khá là thường gặp. Đây là mẫu nến được sử dụng thường xuyên trong phân tích kỹ thuật. Nó có thân rất là nhỏ, gần như là một đường kẻ ngang. Nó thể hiện một cái sự lưỡng lự giữa bên mua và bên bán và là một trong những cái mẫu nến đảo chiều mạnh phổ biến nhất. Về cụ thể cái dáng nến doji thì nó có nhiều những cái dạng khác nhau. Trong đó thì có những cái trường hợp là cái thân nến nó nằm ở giữa, cũng có những cái trường hợp thì thân nến nó nằm hẳn về phía một đầu. Một dạng khá điển hình của nến doji đó là nến Dragonfly doji hay là doji chuồn. Nó là cây nến ở cái vị trí thứ hai đấy ạ. Nến có bóng dưới dài, bóng trên hầu như là không có. Nó được hình thành khi giá đóng cửa bằng giá mở cửa và là mức giá cao nhất trong phiên. Nhìn chung ấy, các cái mẫu nến có râu nến dài về một bên sẽ thể hiện rõ hơn cái sự đẩy giá. Dạng nến đảo chiều kinh điển thứ hai mà chúng ta cần phải kể đến đó là nến engulfing hay là nến nhấn chìm. Mô hình engulfing hay còn gọi là mô hình nhấn chìm bao gồm hai nến ngược nhau. Trong đó, nến sau lớn hơn, bao trùm nến trước đó với hướng giao dịch ngược lại, thể hiện sự áp đảo của phe đối lập, làm cho thị trường có khả năng đảo chiều cao. Và với cái mẫu hình nến bullish engulfing hay là nhấn chìm tăng, thì nến tăng giá phía sau có giá mở cửa thấp hơn giá đóng cửa của nến trước. Đồng thời, giá đóng cửa của nến sau sẽ phải cao hơn của nến trước. Với mẫu hình nến bearish engulfing hay là nến nhấn chìm giảm, thì nến giảm giá phía sau có giá mở cửa cao hơn giá đóng cửa của nến trước. Đồng thời, giá đóng cửa của nến sau phải thấp hơn giá đóng cửa của nến trước. Dạng nến đảo chiều kinh điển thứ ba đó là nến búa hay là hammer. Mô hình nến hammer có dạng như một cây búa với thân nến nhỏ. Bóng nến dưới rất dài, thường gấp từ 2 đến 3 lần thân nến và bóng nến trên hầu như là không có. Sự xuất hiện của nến hammer báo hiệu nhu cầu bán đã giảm. Lực mua đã dần áp đảo trở lại và khống chế đẩy giá lên cao. Tín hiệu đảo chiều sẽ rõ nét hơn nếu bóng nến của hammer rất dài và cây nến tiếp theo là một cây nến tăng. Với cái mô nến hammer này thì chúng ta cũng có những cái mô hình ngược lại của nó, đó là mô hình nến búa ngược. Và cái trạng thái giá ứng với cái nến búa ngược đó thì cũng là một cái mô hình nến đảo chiều khá là thường gặp. Tiếp theo đó là mô hình nến Morning Star hay là nến sao mai. Mô hình Morning Star bắt đầu với một nến giảm dài, cho thấy bên bán đang kiểm soát tình hình và vẫn tiếp tục đẩy giá xuống trên đà hưng phấn. Tuy nhiên, thị trường bắt đầu lưỡng lự. Một số người trong cuộc chốt lời, một số người ngoài cuộc bắt đầu tham gia mua, một số khác lại e dè không muốn giao dịch. Lúc này thì thị trường gần như là cân bằng, tạo ra một cái cây nến với thân ngắn, chưa thể tiếp tục xu hướng giảm mạnh. Lực mua xuất hiện, phe mua áp đảo, đẩy giá đi lên. Với nến Evening Star hay là nến sao hôm thì cái dạng hoạt động của nó tương tự như là nến Morning Star, tuy nhiên nó theo cái chiều hướng ngược lại. Cũng là một cái sự phân vân giữa phe mua và phe bán, tạo ra một cây nến có cái thân khá là nhỏ. Và tiếp theo, cái cây nến thứ ba trong cái mô hình này nó là một cái cây nến giảm. Tìm hiểu về lý thuyết cũng như là quan sát thực tế trên biểu đồ ấy, thì chúng ta sẽ thấy được là nó còn có thêm một số những cái dạng mô hình nến khác. Tuy nhiên ở đây chúng ta sẽ dành nhiều hơn cái thời gian để giới thiệu về những cái lưu ý cũng như là cái cách thức để chúng ta có thể thực chiến với những cái mô hình nến này. Và bản chất ở đây, với mô hình nến nào đi chăng nữa thì các bạn cũng cần phải hiểu được thực sự tâm lý của trader trong cái mô hình nến đó nó là như thế nào. Các bạn phải hiểu nó
Và khi mà các bạn đã có một cái trải nghiệm nhất định rồi thì các bạn cũng không cần phải nhớ tên của mô hình nến đó là gì đâu. Các bạn chỉ cần biết được là với một cái dạng nến cụ thể như thế này thì tâm lý của trader ở cái giai đoạn đó nó như thế nào mà thôi. Và cái lưu ý thứ hai đó là trong cái quá trình mà các bạn quan sát cái biểu đồ nến như thế này thì chúng ta sẽ quan tâm nhiều hơn đến cả một cái cụm nến thay vì chỉ quan tâm đến một hai cây nến trong cái mô hình đó. Tuy nhiên thì chúng ta cũng phải lưu ý đó là cái mô hình nến nó là cái linh hồn của cái cụm nến. Đấy. Thế thì trong một cái mô hình nến như thế này, khi mà chúng ta quan sát cả một cái cụm nến, chúng ta nhận ra được cái mô hình nến đó là cái mô hình điển hình như thế nào thì chúng ta sẽ có một cái nhận dạng và một cái hướng phân tích nó chuẩn hơn. Đây, lấy ví dụ như chỗ này đi. Ở đây chúng ta có một cây nến đó là cây hammer này. Trước khi xuất hiện cây nến này thì nó cũng có một số cây nến khác ở phía trước đó này. Đấy thì các bạn thấy cái cây nến ngay phía trước cái cây nến búa với cái râu rất là dài như thế này thì nó cũng là một cái dạng gần giống như là cái cây nến búa, đúng không ạ? Và trước đó nữa thì nó cũng là một cái cây nến cũng hao hao giống như là cây nến búa này. Và nếu như nhìn vào cụm ba cây nến này ấy, thì chúng ta lại thấy được là gì ạ? Cái cây nến trước đó nữa nó là một cây nến rất là dài và hai cây nến phía sau này nó nằm gọn trong cái cây nến trước đó. Đấy, thế thì nhìn cả một cái cụm nến như thế này chúng ta sẽ thấy được là một cái sự tích lũy giá. Khi nó xuất hiện ra cái cây nến hammer với một cái râu nến rất là dài như thế này thì chúng ta sẽ nhận dạng ra được luôn đó là nó vừa đi xuống để nó làm gì nó giả là một cái tín hiệu là tiếp tục đi xuống của thị trường. Đấy, tuy nhiên ngay sau đó thì nó đã bị rút lên này. Đấy. Thì khi mà nó rút lên như thế này thì bắt đầu từ cái cây nến tiếp theo như thế này chúng ta mới có thể quyết định được là chúng ta nên giao dịch theo cái chiều hướng như thế nào. Đó. Và tiếp theo đó thì chúng ta thấy nó là một cây nến đi lên. Đấy thì đây nó là một cái lời khẳng định cho một cái giai đoạn tăng lên của thị trường. Nó có cây nến đi lên như thế và tiếp theo đó nữa thì nó có một cái sự test lại. Và những cái phần test lại như thế này sẽ là những cái dịp rất là tốt để chúng ta có thể thực hiện những cái lệnh mua. Đó thì đây là một cái vị trí cũng như là một cái hướng phân tích để chúng ta có thể tiếp cận thôi. Đấy, thế còn ở những cái vị trí khác thì các bạn cũng làm tương tự như vậy nhé. Nói chung là chúng ta cần phải hiểu thực sự một cái cụm nến nó hoạt động như thế nào. Và tìm hiểu sâu hơn nữa về cái biểu đồ nến như thế này thì chúng ta thấy được là nó sẽ có những cái mô hình được gọi là mô hình giá rất là điển hình. Đấy, thì đây chính là cái lưu ý thứ ba mà các bạn cần phải quan tâm. Đấy, ngoài mô hình nến chúng ta sẽ cần quan tâm thêm đến các cái mô hình giá. Và lưu ý thứ tư đó là trong cái quá trình mà chúng ta sử dụng các cái mô hình nến như thế này thì cái mô hình nến nó sẽ có hiệu quả hơn ở những cái khung thời gian lớn. Đấy, ví dụ ở đây các bạn nên sử dụng từ cái khung H4 trở lên. Thế còn từ cái khung H1 trở lại thì khi các bạn quan sát thì thực tế là nó cũng có những cái mô hình nến đó. Nhưng mà những cái mô hình nến ở đây nó bị ảnh hưởng khá là nhiều bởi cái nhiễu của thị trường. Đấy, bởi vì trong cái khung thời gian nhỏ thì nó sẽ càng có nhiều nhiễu mà. Đấy, cho nên là nó sẽ có cái sự uy tín hơn khi mà chúng ta quan sát những cái mô hình nến ở khung thời gian lớn. Và một cái lưu ý cuối cùng cũng là một cái lưu ý rất là quan trọng, đó là các cái mẫu mô hình nến đó nó sẽ có giá trị hơn khi xuất hiện ở những cái vùng quan trọng như là vùng hỗ trợ, kháng cự hoặc là đường trendline. Đó thì trên đây là những cái thông tin liên quan đến cái mô hình nến đảo chiều mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Ở đây nó là một cái phần kiến thức rất là quan trọng trong cái quá trình mà chúng ta tìm hiểu về cái trường phái giao dịch rất là hay, đó là trường phái price action. Trong quá trình tìm hiểu và giao dịch với những cái mô hình nến này, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Nếu như có những cái mảng thắc mắc khác thì các bạn cũng hoàn toàn có thể đặt câu hỏi ở dưới video này. Tôi xin kết thúc video này ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Trước khi rời đi, các bạn đừng quên cho video một like cũng như là bấm vào cái nút đăng ký để có thể cập nhật những cái video mới nhất khi mà kênh phát hành.